Chó sói là biểu tượng cho vẻ đẹp và sức mạnh, chúng tượng trưng cho cả điều tốt và điều xấu. Ngoài ra ở Bắc Âu, sói là một vị thần đã nuôi nấng Romulus và Remus, những người sáng lập của Roma. Sói cũng là con vật đầu tiên được loài người thuần hóa. Tuy nhiên loài sói còn ẩn chứa rất nhiều điều thú vị mà ta vẫn chưa biết tới. 1. Loài sói đen. Màu lông phổ biến của loài sói là màu trắng và xám. Tuy nhiên trong số đó có một số ít con có bộ lông màu đen vô cùng đặc biệt. Sự thật đây không phải màu sắc tự nhiên của chúng. Một nghiên cứu năm 2008 của Đại học Stanford cho thấy một bộ gen đặc biệt quy định màu lông đen chỉ xuất hiện trên loài chó. Do đó loài sói đen dường như là kết quả của sự lai tạo. Gen quy định màu đen của bộ lông này là gen trội, do đó nó được di truyền hầu hết cho các đời con. Tuy rằng loài sói đen không thể hiện là một thợ săn xuất sắc, nhưng chúng lại có hệ miễn dịch tốt hơn. Loài sói đen hầu như chỉ xuất hiện ở vùng lạnh giá của Bắc Mỹ. 2. Tỷ lệ sói lai phổ biến. Loài sói thuần chủng hiện nay dường như khá hiếm, trong đó tỷ lệ loài sói lai lại phát triển mạnh do điều kiện môi trường sống. Trong nhiều năm qua, một lượng dân số di chuyển về phía đông, thu hẹp môi trường sống tự nhiên của loài sói, từ đó tạo ra nhiều giống sói lai và chiếm một tỷ lệ lớn. Các loài sói lai thường nhỏ hơn loài sói thuần chủng và cực kỳ thông minh, chúng có thể thích nghi với những khu đô thị hoặc dân cư. Một phần do nạn săn bắn ở những môi trường sống tự nhiên làm giảm đi số lượng đáng kể của loài sói thuần chủng. 3. Ăn thịt đồng loại. Ăn thịt đồng loại là điều khá phổ biến trong thế giới của loài sói. Do sống trong một môi trường cực kỳ khắc nghiệt, thường là các vùng lạnh giá với nguồn thức ăn khan hiếm. Hơn nữa phải cạnh tranh với nhiều loài ăn thịt khác, do đó chúng buộc phải ăn thịt các con sói bị thương hoặc bị bệnh trong một bầy. Khi hai bầy sói tranh giành lãnh thổ, thường sẽ xảy ra một cuộc chạm trán khốc liệt và kẻ bại trận sẽ làm mồi cho những kẻ chiến thắng. Có một sự thật là đôi khi chúng buộc phải ăn thịt chính con đẻ của mình. 4. Kích thước của loài sói. Chúng ta thường thấy hình ảnh những con sói với vẻ ngoài khá nhanh nhẹn và linh hoạt, nhưng cũng có những loài sói có cân nặng lên đến gần 100 kg. Những loài sói của vùng nhiệt đới thường có thân hình nhỏ tương đương với những con chó có kích thước trung bình. Nhưng càng về phía Bắc, Alaska, Canada và Nga thì kích thước của chúng càng tăng. Con sói lớn nhất đã từng bị giết ở Bắc Mỹ, Alaska vào năm 1939 có cân nặng gần 90 kg. Thông thường chúng đều là con sói đầu đàn, do luôn được các con khác trong bầy cung cấp đầy đủ thức ăn. 5. Bệnh dại và sự hóa điên. Khác với nhiều loài vật khác khi nhiễm bệnh dại thường thờ ơ, mất phương hướng và hay nằm một chỗ trước khi phát bệnh. Loài sói khi nhiễm bệnh dại cực kỳ nguy hiểm, chúng dường như ngay lập tức nổi cơn điên và có thể tấn công bất kỳ loài vật nào xung quanh, kể cả những loài vật to lớn hơn mình. Những vụ chó sói tấn công con người đa phần cùng vì chúng mắc bệnh dại, mặc dù hiện nay tình trạng này đã giảm. Tuy rằng có thuốc để điều trị những trường hợp bị động vật mắc bệnh dại cắn, nhưng đối với loài sói chúng thường có xu hướng tấn công và cắn vào cổ và đầu nạn nhân, do đó hầu hết các trường hợp là rất nguy hiểm. Còn trong trường hợp bình thường, loài sói thường có xu hướng tránh xa các loài vật khác to lớn hơn mình. 6. Chó sói Mỹ khá hiền. Thực tế sói ở châu Mỹ khá hiền và ít tấn công con người hơn các nơi khác. Có rất ít hồ sơ những vụ sói tấn công người ở Mỹ và Canada, trong khi châu Âu và châu Á thì ngược lại. Theo tài liệu ghi lại đã có hơn 3.000 người thiệt mạng do sói tấn công ở Pháp những năm 1600 đến 1800. Loài sói ở Ấn Độ và Nga nổi tiếng nhất về sự tàn ác và hung dữ. Trong Thế chiến thứ nhất, lực lượng quân đồng minh đã từng phải vất vả chống đỡ sự tấn công của những bầy sói đói bị thu hút bởi mùi máu. 7. Lãnh địa của bầy sói. Lãnh địa của chúng có thể có phạm vi từ chỉ 20 cho đến hàng trăm km vuông, phụ thuộc vào số lượng con mồi có ở đó. Tiếng chu đồng thanh của cả đàn sói là lời cảnh báo những con sói khác hãy tránh xa khu vực đó. 8. Con người đã từng là món chính trong thực đơn. Vào thời Trung Cổ, tại châu Âu bùng phát bệnh dịch hạch khiến hàng ngàn người chết. Họ thường xếp các xác chết chất đống lại để chuẩn bị đem chôn hoặc thiêu hủy, và theo tự nhiên loài sói cũng bị thu hút. Trong thời gian đó, thức ăn chính của loài sói chính là những xác chết do đại dịch. Dần dần, chúng quen với hương vị mới và con người đã trở thành món chính trong thực đơn của loài sói. Những vụ sói tấn công người ngày càng tăng với tốc độ chóng mặt, và bắt nguồn từ đây những câu chuyện về người sói được gieo rắc vào những người cả tin và ngày càng trở nên phổ biến. 9. Bệnh đậu mùa. Cũng giống như ở châu Âu, bệnh đậu mùa ở Mỹ vô tình khiến sói trở thành kẻ thù đáng sợ của con người. Trong thời kỳ này, chó sói thường xuyên tấn công các khu vực sống của con người, đặc biệt là nơi các bộ tộc sinh sống. Những người mắc bệnh bất lực trở thành con mồi cho loài sói, nhận ra nguồn thức ăn dễ dàng. Loài sói càng hung bạo tấn công các khu dân cư và trở thành nỗi ám ảnh của loài người trong thời kỳ đó. Trong khi thông thường loài sói thường ẩn nấp ở những khu vực riêng biệt, những khu rừng cách xa nơi con người sống. 10.
kén ăn. Loài sói có thể ăn bất cứ thứ gì để sống, ngay cả các loài vật đã chết lâu ngày. Tuy nhiên trong điều kiện sống tốt, những mùa nhiều thức ăn, loài sói khá kén chọn. Chúng thường chỉ thích các loài móng guốc lớn như hươu và nai, và chúng cũng chỉ ăn khi con mồi vẫn còn tươi sống. Nếu không chén hết lượng thức ăn kiếm được, chúng sẽ bỏ đi mà không cất để dự trữ. 11. Chó là con mồi ưa thích của sói. Một sự thật khá ngạc nhiên vì hai loài này thực tế có chung nguồn gốc, hơn thế nữa chúng sẵn sàng giao phối với nhau. Tuy nhiên có những loài sói coi chó là con mồi ưa thích. Ngay cả đối với những con chó có kích thước lớn, một khi đã đi lạc vào địa bàn của loài sói, đều trở thành mồi ngon của chúng. Một con sói có kích thước nhỏ cũng dễ dàng đánh bại một con chó lớn nhờ hàm răng sắc nhọn và những cú cắn chết người vào vùng cổ. Ở Nga, trong thời kỳ sau sự kiện Liên Xô tan rã, họ đã phát hiện rất nhiều xác của những con chó xấu số phải làm mồi cho loài sói. Trên đây là những sự thật thú vị về loài chó sói, hy vọng sẽ giúp các bạn hiểu hơn về chúng. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.